truyền thông nhà nước chính thức thông báo danh tính mới của Tiêu Chiến và Dương Tử làm fan hâm mộ vui mừng. Ngày 3 tháng 8, Trung tâm truyền thông mới của Thông tấn xã Tân Hoa Xã và báo Giải phóng Nhật báo đã cùng nhau thực hiện một dự án lớn. Video chủ đề cho cuộc thi World Skills lần thứ 48 được phát hành trực tuyến. Người dẫn chuyện là Tiêu Chiến, 34 tuổi. Trùng hợp thay, cùng tuần đó, tin đồn về việc ông và Dương Tử ăn lẩu ở hành điền lại được khơi mào và bàn tán sôi nổi. Người tiết lộ thông tin khá tự tin và nói rằng họ hoàn toàn không sợ bị kiện. Cả hai người họ đều đang sinh sống tại hành điền. Tiêu Chiến đang quay phim huyền thoại biển Tây Tạng, còn Dương Tử đang quay phim vẻ đẹp thôn quê. Cái gọi là bằng chứng chẳng qua chỉ là những bức ảnh rò rỉ về Tiêu Chiến đổi xe sau giờ làm, cùng loại xe van như nhiều năm trước, và trang phục ton sơ ton của anh ấy trong đêm giao thừa. Họ chỉ ghép những tư liệu cũ lại với nhau và dám bán nó như bằng chứng xác thực. Chiêu trò này chẳng có gì mới cả. Quay trở lại lễ trao giải Tencent Video Award năm 2020, hàng chục người nổi tiếng đã bị cắt bỏ hoàn toàn khỏi khung hình, chỉ còn lại hình ảnh Tiêu Chiến và Dương Tử ngồi cạnh nhau. Họ đã cố tình tạo ra một bầu không khí mập mờ. Tối hôm đó, công ty quản lý của Tiêu Chiến đã đưa ra tuyên bố rằng họ chỉ là đồng nghiệp và cả hai đều độc thân. 6 năm sau, kịch bản vẫn không thay đổi. Cuộc thi World Skills chỉ riêng cái tên thôi đã rất hào hứng. Giới chuyên môn gọi đây là Thế vận hội kỹ năng, một cuộc thi ở đỉnh cao của các kỹ năng chuyên nghiệp. Cuộc thi World Skills lần thứ 48 sẽ được tổ chức tại Thượng Hải từ ngày 22 đến 27 tháng 9 năm 2026, với 64 nội dung thi đấu. Mỗi huy chương vàng là một phần thưởng xứng đáng sau những nỗ lực không ngừng nghỉ. Nói về cuộc thi này, mỗi thí sinh trẻ đều sở hữu một kỹ năng độc đáo, nhưng nó không chỉ đơn thuần là về khả năng trình diễn, hàn, lập trình, cắm hoa, làm bánh. Phạm vi các dự án vô cùng rộng lớn, nhưng tiêu chí đánh giá lại rất duy nhất, phải xuất sắc trong một lĩnh vực đến mức ban giám khảo không thể tìm ra bất kỳ lỗi nào. Thái độ đằng sau điều này hoàn toàn giống với tinh thần của những người làm việc trong ngành sản xuất và công nghiệp thực tế, không cho phép bất kỳ sự giả tạo nào. Tổ chức một cuộc thi không bao giờ đơn giản như việc thuê địa điểm và treo biểu ngữ. Hệ thống giao thông, chỗ ở, ăn uống và an ninh của Thượng Hải phải được phối hợp hoàn hảo, như một chiếc đồng hồ Thụy Sĩ. Đối với mỗi trong số 64 nội dung thi đấu, việc bố trí thiết bị, sắp xếp trọng tài và lộ trình của vận động viên đều phải được diễn tập cho đến khi thuộc lòng. Đây không chỉ là việc tổ chức một sự kiện, mà còn là việc sử dụng mô hình tổ chức một cuộc thi lớn để thúc đẩy sự nâng cấp toàn diện năng lực quản lý của thành phố. Năm ngoái tại Line, sự tận tâm tuyệt đối trên sân đấu đã thể hiện rõ ràng, ngay cả qua màn hình. Các thí sinh đã tỉ mỉ xem xét từng chi tiết, từ lực xếp của ốc vít đến sự khác biệt về màu sắc trong pha trộn màu và thời gian phản hồi của chương trình. Tại sao? Bởi vì trong lĩnh vực đòi hỏi kỹ năng này, sai sót nhỏ nhất cũng có thể dẫn đến hậu quả thảm khốc, biên độ sai sót vô cùng thấp. Ý nghĩa của việc đăng cai cuộc thi này trên sân nhà không chỉ dừng lại ở việc giành được một vài huy chương vàng. Việc đưa những tài năng hàng đầu thế giới đến Thượng Hải, cho họ thấy các xưởng sản xuất của Trung Quốc, kỹ thuật của các nghệ nhân Trung Quốc và hoạt động của các thành phố Trung Quốc, từ bản thân nó đã là một thái độ. Kỹ năng không chỉ là lý thuyết, chúng được trau dồi trong các xưởng sản xuất, công trường xây dựng và phòng thí nghiệm, và trong từng chi tiết và quy trình cụ thể. Mỗi trong số 64 dự án là một cửa sổ hé mở về sự phức tạp của các ngành công nghiệp khác nhau. Qua những cửa sổ này, công chúng có thể thấy được lót đằng sau các kỹ năng, lặp đi lặp lại, sửa chữa, và sửa chữa nhiều hơn nữa cho đến khi sự chính xác trở thành bản năng. Kiểu hoàn thiện hàng ngày này hoàn toàn khác biệt so với những huyền thoại về thành công tức thì của những người có ảnh hưởng trên mạng xã hội. Nó thử thách sự kiên nhẫn và lòng tôn trọng đối với các tiêu chuẩn. Video chủ đề, dài 1 phút 36 giây, được phát hành trực tuyến 50 ngày trước lễ khai mạc. Tiểu Trọng, với vai trò đại sứ quảng bá, đã thuyết minh, dẫn dắt người xem khám phá lịch sử 76 năm của cuộc thi World Skills. Trong một cuộc phỏng vấn, John Beck, giám đốc tiếp thị và truyền thông của World Skills International, khẳng định rằng Tiêu Chiến chắc chắn là đại sứ siêu sao có tầm ảnh hưởng nhất trong lịch sử cuộc thi World Skills. Thông báo chính thức không chỉ nói về vấn đề giao thông. Hãng thông tấn Tân Hoa Xã đã đề cập cụ thể đến hai điều trong thông báo chính thức. Tiểu Trọng từng học thiết kế đồ họa, và anh ấy thực sự đã rèn luyện các kỹ năng lắp ráp cho vai diễn Mô Đế Lệ, một thợ lắp ráp trong bộ phim Cuộc sống thành thời. Có rất nhiều điều để nói về điều này. Một người nổi tiếng hàng đầu sẵn sàng dành thời gian học một kỹ năng, ngay cả khi chỉ là cho một vai diễn, đã nói lên rất nhiều điều. Ngành giải trí không thiếu những gương mặt xinh đẹp, mà thiếu những người sẵn sàng khiêm nhường và làm việc một cách chu đáo. Đối với hầu hết mọi người, nền tảng thiết kế đồ họa có thể là một lợi thế, nhưng với Tiêu Chiến, nó trở thành một phép ẩn dụ. Thiết kế nhấn mạnh cấu trúc, tỷ lệ và trật tự, nhưng yếu tố thực sự liên quan đến diễn xuất. Sự nhạy bén về thị giác có thể giúp ích trong việc thể hiện nhân vật, ít nhất, anh ấy biết cách làm cho bản thân trở nên thu hút hơn về mặt hình ảnh trước ống kính. Hãy nói về việc rèn luyện thể lực. Đây không phải là công việc dễ dàng, bạn cần có kỹ năng thực sự, và bạn không thể chỉ giả vờ bằng những cảnh quay giản dựng.
Việc ekip sản xuất sắp xếp cho anh ấy tập luyện và việc anh ấy thực sự đi tập cho thấy bộ phim này không chỉ để giải trí. Nay, nhiều diễn viên quá lười biếng đến nỗi không thèm học thuộc lời thoại, chứ đừng nói đến việc học một kỹ năng nào đó. Sự khác biệt thật rõ rệt. Thông tấn xã Tân Hoa Xã đã nêu bật hai điểm này để làm chuẩn mực cho ngành. Sự nổi tiếng là chìa khóa để gia nhập ngành, nhưng sau đó có thể tiến xa đến đâu phụ thuộc vào phẩm chất cốt lõi của mỗi người. Bước đi của Tiêu Chiến là một bước đi khôn ngoan. Mo Dacian trong Dacian Jinrai là một thợ lắp ráp cấp thấp, sử dụng dao bếp và nồi sắt để chế tạo mình. 2 tháng trước khi bắt đầu quay phim, Tiêu Chiến chuyển đến sống trong một xưởng cũ ở Nam Kinh. Đó không phải là kinh nghiệm làm việc hời hợt, đó là kinh nghiệm thực tế, trực tiếp. Anh dành 6 tiếng mỗi ngày để học Hàn, và sau đó, anh phải học các kỹ thuật ghép mộng và chỉnh sửa phần cứng từ các nghệ nhân bậc thầy. Lòng bàn tay anh từ chỗ chỉ mới hình thành những vết chai mỏng dần biến thành những vết phồng rộp, rồi những vết phồng rộp đó lại trở thành một lớp vỏ cứng, thô ráp. Đội ngũ trang điểm không hề sử dụng bất kỳ vết chai giả nào trên người anh. Những vết chai đó là do anh tự tạo ra qua từng ngày. Về ngoại hình, anh ta cố tình giảm 15 cân, cạo chọc đầu, nhuộm da đến mức sần sùi và để lại lớp dầu mỡ bám trên móng tay. Ban đầu, đạo diễn Khổng Sinh nói rằng vóc dáng của anh ta quá thẳng đứng, vì vậy anh ta bắt đầu duy trì tư thế khom lưng với cột sống cong 20 độ trong suốt quá trình, thậm chí vẫn giữ nguyên vóc dáng đầy vết tích chiến trận ngay cả khi ăn. Trong 3 tháng, anh ấy miệt mài luyện tập phương ngữ Nam Kinh trước máy ghi âm mỗi ngày, cho đến khi cơ miệng thuộc lòng và cuối cùng đạt được độ chính xác 92% trong các câu thoại. Xuyên suốt bộ phim, anh ấy hầu như chỉ diễn xuất bằng giọng Nam Kinh cổ, không phải loại phương ngữ nửa vời dùng để đánh lừa khán giả, mà là phương ngữ Nam Kinh đích thực gợi lên cuộc sống thường nhật trên đường phố và ngõ hẻm. Anh ấy đã tỉ mỉ trau chuốt 8 câu chữ có việc trong tay, đừng hoảng sợ trong lòng vô số lần, đảm bảo rằng ngay cả ngữ điệu và cách nhấn nha cũng khớp với thói quen nói chuyện của người Nam Kinh xưa, với sự kiểm soát hơi thở, cảm xúc và nhịp điệu hoàn hảo. Nền tảng thiết kế đồ họa mà quan chức World Skills đề cập, kết hợp với kinh nghiệm huấn luyện thể lực, đã thể hiện hoàn hảo thông điệp cốt lõi của cuộc thi World Skills, kỹ năng thay đổi cuộc sống. Vào ngày 25 tháng 6 năm 2026, lễ công bố đề cử giải thưởng Manole lần thứ 31 đã được tổ chức. Tiêu Chiến nhận được đề cử nam diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim huyền thoại Biển Tây Tạng, trong khi Dương Tử được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim Cây Sự Sống. Khi người dẫn chương trình xướng tên Dương Tử, Tiểu Trọng, người đã bước được nửa bước về phía trước, đột ngột dừng lại. Anh quay lại nhìn màn hình, và cái nhếch môi trên môi không chỉ là lịch sự, anh không thể nhịn được cười. Đến lượt anh ấy lên sân khấu, khán giả rất ồn ào, nhưng Dương Tử vẫn ngồi thẳng lưng và không hề rời mắt. Khi đến lúc vỗ tay, cô ấy vỗ tay nhiệt tình hơn bất cứ ai khác. Trong những tình huống như vậy, ai cũng là diễn viên, nhưng có những khoảnh khắc không thể được viết trong kịch bản. Toàn bộ sự kiện không hề cố tình tránh né bất kỳ dấu hiệu không đúng mực nào hay tìm cách quảng bá bản thân, nó chỉ diễn ra một cách tự nhiên. Cảnh tượng này đã được ghi lại và đăng tải lên các chủ đề thịnh hành, gây ra một cơn sốt kéo dài 3 ngày trong phần bình luận, với cư dân mạng đưa ra đủ loại ý tưởng sáng tạo và tham gia vào các cuộc tranh luận sôi nổi. Thành thật mà nói, cảnh tượng như thế này không phải là hiếm trong ngành giải trí, nhưng đây là lần đầu tiên tôi thấy một cảnh gây xôn xao đến vậy. Khi máy quay lia qua họ, hai người đang đứng cách nhau 3 người, hoàn toàn không nói lời nào hay thậm chí liếc nhìn nhau, thế nhưng khán giả bên dưới dường như còn phấn khích hơn cả những người trên sân khấu. Một số người đã lục lại những tư liệu cũ từ 5 năm trước và so sánh từng biểu cảm nhỏ trong từng khung hình, từ đó ghép nối lại một dòng thời gian hoàn chỉnh, từ sự hợp tác đến việc né tránh nhau, và rồi đến tình trạng thiếu tương tác hiện nay khi xuất hiện cùng nhau. Mỗi bước đều dẫn đến một kết luận, mọi thứ đã hoàn toàn tan vỡ. Nhưng một số người vẫn không chịu bỏ cuộc, khăng khăng cho rằng đây chỉ là màn dạo đầu cho việc quảng bá bộ phim mới, chờ đợi thông báo chính thức để chứng minh họ sai. Nhưng 2 ngày đã trôi qua và vẫn chưa có tin tức gì. Chủ đề này đã trở thành xu hướng trên mạng xã hội trong 2 ngày, thu hút 800 triệu lượt xem. Bất chấp lượng truy cập khổng lồ, studio của người được nhắc đến vẫn hoàn toàn im lặng, thậm chí không hề đăng tải một biểu tượng cảm xúc nào. Sự im lặng này còn có sức nặng hơn bất kỳ lời tuyên bố nào. Những người trong ngành đều thích những màn trình diễn hấp dẫn, và họ đang xì xào bàn tán với nhau rằng hai người này có lẽ chẳng còn cần phải giả vờ nữa. Xét cho cùng, với vị thế của mình, họ không cần phải dựa vào sự ồn ào và các chiêu trò quảng cáo để duy trì sự nổi tiếng. Điều thú vị là, phần bình luận lại chia làm 2 phe rõ rệt, một phe chỉ trích người phụ nữ vì cố gắng thu hút sự chú ý, và phe còn lại chế giễu người đàn ông vì tỏ vẻ ta đây. Cuộc tranh luận không đi đến hồi kết, nhưng nó đã mang lại sự thích thú cho người xem. Nói tóm lại, những cuộc chia tay rồi lại làm lành trong ngành giải trí cũng giống như thời tiết tháng 6 vậy, có thể thay đổi trong nháy mắt. Ai còn nhớ những lời bông đùa ngọt ngào giữa hai người trên phim Trường ngày xưa nữa. Giờ đây họ thậm chí còn không thèm nhìn nhau. Đó là một điều khó chấp nhận đối với người ngoài cuộc. Nhưng với tư cách là người ngoài cuộc, chúng ta chỉ đang chứng kiến vở kịch diễn ra. Ai có thể thực sự nói được chuyện gì đang xảy ra?
Dù sao thì, nó đang trở thành xu hướng, tiền đã được kiếm được, còn những thứ khác thì cứ để vậy đi. Sau khi bộ phim truyền hình Lời Thề Tình Yêu được phát sóng vào năm 2020, sự nổi tiếng của cặp đôi màn ảnh này đã lan rộng ra cả ngoài đời thực. Cái gọi là bằng chứng về mối quan hệ của họ, nói thẳng ra, chỉ là một loạt những mảnh vụn mỏng manh không thể chịu được sự kiểm chứng. Sự xuất hiện đồng thời của cả hai tại lễ trao giải Tencent Video All Star Awards, nói thẳng ra, là một sự kiện xã hội quy mô lớn do chính nền tảng này dàn dựng. Khán giả chật kín, sân khấu sáng rực và máy quay lia qua, cho thấy cả hai đứng trong cùng một khung hình. Nhưng cảnh quay đó đã được chỉnh sửa tỉ mỉ, đám đông xung quanh đã bị cắt bỏ, chỉ còn lại hai người đứng cạnh nhau, như thể họ đang được trưng bày riêng biệt. Khi đoạn video lan truyền trên các nền tảng video ngắn, kèm theo nhạc nền xến xúa, nhiều cư dân mạng ngay lập tức bị cuốn hút, tuyên bố đó là tình yêu đích thực. Nhưng nếu bạn xem video gốc, liệu có bao nhiêu người còn nhớ có bao nhiêu người trên sân khấu đêm đó? Những người không biết có thể nghĩ đó là một bữa tiệc riêng tư dành cho toàn bộ ngành giải trí, trong khi thực tế đó chỉ là một sự kiện kinh doanh bình thường. Những bằng chứng được gọi là này, khi được xem xét dưới kính hiển vi, thậm chí không thể ghép lại thành một hình dạng hoàn chỉnh. Những chiếc xe van này cùng một kiểu, hầu hết người nổi tiếng trong ngành đều sử dụng cùng một công ty cho thuê xe. Trương Nhũ Vân cũng từng đi trên cùng một loại xe, nên điều này không có gì lạ. Việc diện một bộ trang phục đơn sắc với các món đồ màu đỏ cho đêm giao thừa hoàn toàn chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Cảnh vỗ đầu ai đó trong bữa tiệc tối được quay vào năm 2020, nhưng không hiểu sao nó lại xuất hiện trở lại vào năm 2022, và mọi người bắt đầu phân tích từng khung hình một. Một năm sau khi bộ phim Teres Umilai kết thúc phát sóng, cả hai công ty sản xuất đều đưa ra tuyên bố phủ nhận mọi tin đồn hẹn hò. Về đoạn video cuộc gặp riêng lan truyền rộng rãi năm 2023, nhóm của Tiêu Chiến nhanh chóng bác bỏ, cho rằng đó chỉ là một buổi tụ tập sau lễ trao giải Tencent Video All Star Awards 2020, và video đã bị chỉnh sửa bởi ai đó. Sau đó, vào năm 2025, khi ai đó dùng Photoshop chỉnh sửa ảnh để dựng lên mối quan hệ, cả hai nhóm đã cùng nhau đệ đơn kiện mà không chút do dự. Phóng viên giải trí Lưu Đại Chui, người đã theo dõi Tiểu Trọng nhiều năm, đã thực hiện 237 lần trong 7 năm và chưa bao giờ bắt gặp bất kỳ cuộc tiếp xúc riêng tư nào giữa hai người. Lục Hành, đạo diễn của bộ phim Phần Đời Còn Lại Của Tôi, cũng cho biết trong một buổi phát sóng trực tiếp rằng cả hai chỉ là đồng nghiệp bình thường. Vào tháng 2 năm 2026, Dương Tử đã nói trong một chương trình phát sóng trực tiếp rằng cô ấy đã không có mối quan hệ tình cảm nào trong 7 năm. Nếu tính toán thì khoảng thời gian đó bắt đầu trùng với thời điểm bộ phim Lời Thề Tình Yêu được phát sóng. Với mốc thời gian đã được xác định, ý kiến cho rằng tình cảm nảy sinh trong quá trình quay phim đã bị bác bỏ một cách hiệu quả. Chúng ta hãy quay lại với vai trò đại sứ quảng bá World Skills của anh ấy. Tiêu Chiến không được đào tạo bài bản về diễn xuất, anh chuyển từ hoạt động trong một nhóm nhạc nam sang diễn xuất khi sự nghiệp đã đi được nửa chặng đường, vì vậy nền tảng của anh không thực sự vững chắc. Trong những năm đầu nổi tiếng, anh bị chỉ trích nặng nề vì là một ngôi sao câu vu không có kỹ năng diễn xuất. Nhưng anh đã âm thầm tham gia vở kịch Giấc Mơ Như Mơ của nhà hát, diễn liên tục gần 8 tiếng đồng hồ mà không cần diễn lại, chỉ dựa vào một lần diễn duy nhất. Trong các buổi tập sau đó, anh gác lại mọi công việc khác trong 17 ngày, hoàn toàn tập trung vào việc diễn tập. Khi đoàn kịch đến Thanh Đảo, anh dành cả buổi sáng ở nhà hát để tập thêm, kéo dài thời gian tập nửa ngày thành cả ngày. Ngày 29 tháng 4 năm 2026, Tiêu Chiến đã giành giải nam diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Liên hoan phim sinh viên Bắc Kinh. Giải thưởng này được thành lập trong 30 năm, lần đầu tiên được trao cho một diễn viên thuộc thế hệ sau năm 1990. Ji Yu, Won Bo, Giang Y và Phan Hoai đều được xướng tên trước anh. Ban tổ chức cuộc thi World Skills không chọn anh ấy chỉ vì lượng người theo dõi Weibo của anh ấy có thể vòng quanh trái đất vài lần. Từ sân khấu của Trần Tình Lệnh đến Giấc Mơ Như Mơ, rồi đến vai người thợ máy dính đầy dầu mỡ Modesian trong Thư Thái Thận Trọng, và giọng kể điềm tĩnh trong bộ phim tài liệu của Thông tấn xã Tân Hoa Xã ngày 3 tháng 8 năm 2026. Anh ấy đã sử dụng các vai diễn của mình để liên tục chứng minh một sự thật, kỹ năng được tạo nên thông qua thực hành, chứ không phải bằng lời nói. Khi vụ bê bối lầu ở Hendon nổ ra, một số cư dân mạng bình luận, hai người này đang tập trung vào sự nghiệp, trong khi người ngoài lại đang vội vàng ghép đôi họ với nhau.